Chào các bạn, mình là Sugoi, hay còn được biết đến với cái tên là Shinichi VN. Nếu như các bạn theo dõi mình trong khoảng thời gian gần đây thì các bạn cũng biết rằng mình vừa ra mắt một level có tên là Fractured Dreams. Và nếu như các bạn tò mò thì hôm nay mình sẽ kể cho các bạn cách mà Fractured Dreams được tạo ra. Fractured Dreams ban đầu cũng chỉ là cái challenge mà mình làm cho vui. Tuy nhiên, trình độ và thiết bị lúc đó không thể nào đáp ứng được, cho nên là mình đã nhờ một player có kỹ năng cao hơn mình, đó chính là anh Kovac, để verify hộ. Challenge được đặt tên là Last Prism, và vào thời điểm mà nó được ra mắt thì đó được cho là một trong những challenge khó nhất trên Challenge SVN. Sau một khoảng thời gian thì mình lại thấy quá là thích cái bài nhạc này, cho nên là mình đã quyết định extend ra thành một cái layout hoàn chỉnh. Bản layout đầy đủ của Fractured Dreams được xuất hiện đầu tiên trên YouTube là vào ngày 16 tháng 9 năm 2022, tức là level đã bắt đầu được hình thành hơn 3 năm trước. Sau khi tinh chỉnh và chơi đi chơi lại thì mình đưa ra quyết định, đó chính là biến cái layout này thành một level thật sự, một level mà bản thân mình tự deco và bản thân mình sẽ tự verify nó. Sau khi bắt đầu công cuộc deco level thì cái progress đầu tiên được xuất hiện trên YouTube vào ngày 4 tháng 1 2023. Và cái review đầu tiên của level được up sau 7 tháng. Như các bạn có thể thấy thì những patch đầu tiên của level gần như không gì thay đổi sau 2 năm. Từ tháng 8 cho đến tháng 9 năm 2023, mình cực kỳ chăm chỉ trong việc deco level, có stream và progress thường xuyên hơn. Và đúng một tháng sau đó, review thứ hai của level cũng được ra mắt. Sau đó thì mình lại bỏ bê level, cũng vì là lười, quá là bí ý tưởng và thiếu tiền đi net. Mãi cho đến khi phiên bản 2.2 của game được ra mắt thì mình mới có hứng để tiếp tục làm level. Và thế là review thứ 3 của level được ra mắt trên YouTube 2025. Vì đã có máy tính ở nhà cho nên là việc làm level cũng trở nên dễ hơn bao giờ hết. Những patch cuối cùng của level cũng như end screen chỉ được làm vỏn vẹn trong vòng 1 tháng. Ngày 28 tháng 5 năm 2025 cũng là ngày mà Fractured Dreams cuối cùng cũng được deco xong. Và cũng ngay 2 ngày sau đó, end screen đã được hoàn thành. End screen của level được dựa trên cái thumbnail mà mình đã làm từ trước. Rất cảm ơn Try hay là Xfast đã giúp mình tạo mô hình 3D của hai cái đồng hồ trong level. Nhờ đó thì mình mới có thể làm ra được một cái thumbnail và một cái end screen chất lượng như vậy. Mình rất là cảm kích. Fractured Dreams không chỉ đơn giản là một cái tên mà mình nghĩ ra cho vui, nó thật sự có ý nghĩa. Mình đã bỏ lỡ quá nhiều cơ hội để được làm chính mình, và mình đã chối bỏ những ao ước của bản thân khi còn bé, chỉ để trở thành một con người chẳng giống bản thân tí nào cả. Những câu chuyện, những khát khao mà mình từng mong ước bị vùi dập bởi những lời nói ở bên ngoài, và mình chưa bao giờ có đủ can đảm để đứng lên và quyết định lựa chọn con đường của chính mình. Fractured Dreams đúng như cái tên của nó là những ước mơ, những giấc mơ đã vỡ vụn, không còn có thể nào hình thành được nữa. Mình rất cảm ơn tất cả những ai đã theo dõi và ủng hộ sự hình thành của Fractured Dreams. Vì đây là level solo extreme đầu tiên của mình, cho nên sai sót là điều chắc chắn sẽ xảy ra. Mình mong muốn được nhận nhiều góp ý hết mức có thể, và hy vọng rằng mình đã mang đến cho các bạn và Game of Thrones Việt Nam một level rất là hay và ý nghĩa. Đó là tất cả. Và giờ sẽ là đến phần verification của level. Mẹ lỗ ui rồi vãi cướp
Anh em ơi, tôi được thấy end screen rồi. Tôi được nhìn thấy end screen rồi. Boom. Yes. Quá đẹp. Yeah. Oh my god. Quá đẹp. Oh my god. Quá đẹp anh em ơi. Đi. Lọ ra, chúng mày được phép ra rồi. Lọ quá nhiều rồi. Ra đi anh em ơi. Oh my god. Let's go. Oh my god. Oh. What the fuck? Unmute bố mày, tao muốn mày 10 phút mà, đợi 10 phút đi cu. Oh my god. Ah. Đẹp quá. Wow.